công việc còn đi lại. Thì mẹ ta thuyết về mai là nhỏ thì hai gia đình trong những người anh em đây tiền cảm bên mẹ em ngoài có quan tiền có mai đây thì nằm con nuôi mai hôm nay thì trân trọng, vâng, vô cùng thiêng liêng, hạnh phúc của hai cháu. Hôm nay gia đình những thân thân tương xứng thì mong sao các cháu có một hạnh phúc trọn vẹn và mang lại cho những người của bà con gần 10 kính thưa tất cả các ông bà toàn thể toàn gia họ ngoài chúng ta thì chúng ta đã thực hiện những cái trong quá trình giảm ý thức này là cũng công ba chuẩn bị càng lắp đặt càng chú đạo thì thể hiện cái tình thương của ông bà và cả dòng họ ra của hai cháu là hết sức mừng. Điều đó cũng đặt lên cho các cháu những cái trách nhiệm bảo toàn hạnh phúc của mình khi về con gái thì về giống con gái thì về rồi đến khi lấy cái giống đã xong thì các cháu sẽ có một cái là giống điên mong rằng như là ngoài chúng tôi thì tính cách như thế thì vì hạnh phúc của các cháu đừng để lá trầu. Oh,
dịu dàng gọi tin lên ngôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Em bên anh chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân
dài xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Làng bên ơi vui ghê, rước dâu miệt vườn chị màu son tươi, chiếc áo cô dâu nắng che lòng mơ. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô cô làm nghiêng cô cô thì cười duyên. Cõi sông ghê có ban nhà ca, rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi quyến ương xứng đôi vừa lứa, nét son môi cười mái tóc bạc phơ, cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mấy thói được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra viên tới phiên cái tụi mình, còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng, cô ô dù che nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn qua trước tha vào.